dreaming, and we'll never stop believing. Wanna ever have this feeling all for you. Oh, I do. Chứ lâu dài.
Hồng trần kiếp này hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dấu, kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà.
cô bác thôn làng ta, hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu.
khoai sắc. Đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó. Tài gái sắc, đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó có anh lo. Thì xin lễ hoặc là riêng tôi mang ở đây xin phép được cử hành đại đăng khoa cho hai cháu, thì gồm có tất cả là mười mâm mâm lễ vật, trong đó có một mâm lộc tức là mâm trầu cao, và một mâm lễ là mâm liễn và đèn cầy. Và các mâm quà công quả của chúng tôi gồm có bánh trà mứt nhân dân. Xin trân trọng thuyết trình đến quý ông quý hoạt động nhà gái thông qua và nhận cho xin thuyết trình. Xin mời xin mời đại diện họ đang ra chúng ta diện cái đại diện chúng ta kêu. Ông bà chủ ông bà gái xin mời ông bà hướng về
ông đàn thầy ông bà Giang Kim thắp ra nén hương xin phép cái hình đại đương hoa cho con gái xin mời anh ạ. Xin mời anh chị thứ gì bằng thầy Giang Kim thắp ra nén hương đi. Dạ hãy em đến đây mời chúc mừng cho cha mẹ lên anh chị. Dạ, xin cảm ơn ông chú Hồng Đại đã thắp nén hương lên. Xin phép ông ạ. Tại khu trường, dạ, xin phép ạ. Dạ, mời chủ cho ông chúng ta. Dạ, xin cảm ơn ông chúng ta đã dùng khu trường cho phép. Cô dâu, chị em xin trân trọng kính mời bà chú Hồng. Em nói sẽ chỉ yêu mình anh, cuộc sống trong anh đổi thay bỗng nhiên đẹp sao. Được bên em yêu em đắm say trong hạnh phúc là một ước mơ bao nhiêu lâu anh thầm mong. Vì mình sinh ra là dành cho nhau, tìm cả thế giới chẳng có ai yêu em bằng anh. Hãy bước qua mọi buồn vui khó khăn để có nhau ngày sau. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em yêu em rất nhiều. Chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lắm rồi. Trên trái đất này sẽ chẳng có ai yêu em bằng anh. Vì tình yêu anh cho em lớn hơn cả đại dương. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em yêu em rất nhiều. Bằng lòng với anh em sẽ có tất cả niềm vui. Hãy cứ để anh chăm sóc em như thế này nhé. Trọn đời suốt kiếp anh sẽ mãi yêu mình em, không bao giờ cách xa. Lời của chú Hồ và nhà trai thì xin thưa quý ông Diên, quý bà tập hai bên thì hôm nay thì bà ông và chú Hồ nhà trai hãy có gửi cho trang điểm cho cô con dâu và kiện tài. Đó là một đầu tiên thì nhẫn cưới hộp sò và một đôi bông hộp sò và tất cả kiềng vòng tay tất cả là ba cây vàng thì chúng ta đem cảm tay quý vị. Dạ. Tiếp theo với tiền tiền mặt tài. Đây là các phần quà riêng ông bà Châu mời trai dành tặng cho cô dâu một số tiền để chút xíu để sao. Rồi sau đây xin phép theo thỏa thuận của gia đình Châu nhà trai thì xin mời hai em chúng ta trang điểm cho cô dâu bà. Các bạn đeo đeo. Dạ. Đeo xong cho. Bây giờ em chút cho em chút. Em nói sẽ chỉ yêu mình anh, cuộc sống trong anh đổi thay bỗng nhiên đẹp sao. Được bên em yêu em đắm say trong hạnh phúc là một ước mơ bao nhiêu lâu anh thầm mong. Vì mình sinh ra là dành cho nhau, tìm cả thế giới chẳng có ai yêu em bằng anh. Hãy bước qua mọi buồn vui khó khăn để
để có nhau ngày sau. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em yêu em rất nhiều. Chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lắm rồi. Trên trái đất này sẽ chẳng có ai yêu em bằng anh. Vì tình yêu anh trao em lớn hơn cả đại dương. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em yêu em rất nhiều. Bằng lòng với anh em sẽ có tất cả niềm vui. Hãy cứ để anh chăm sóc em như thế này nhé. Trọn đời suốt kiếp anh sẽ mãi yêu mình em, không bao giờ cách xa. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em yêu em rất nhiều. Chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lắm rồi. Trên trái đất này sẽ chẳng có ai yêu em bằng anh. Vì tình yêu anh trao em lớn hơn cả đại dương. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em yêu em rất nhiều. Rất nhiều, chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lắm rồi. Trên trái đất này sẽ chẳng có ai yêu em bằng anh. Vì tình yêu anh trao em lớn hơn cả đại dương. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em yêu em rất nhiều. Và tiếp theo xin phép ông biên tập là phép mà mấy chú mấy ông trước bây giờ lên đèn á, cho cô dâu chú rể tự lên hay là ông bà chú hôn và nhà gái hay là hai ông bà tự lên. Dạ, được sự cho phép của ông biên tập và nhà gái thì ta xin mời chú rể và cô dâu hai cô dâu tự lên đèn. Cho đều hay lắm, đều đi. Đi cái xuống là chạy cái xuống. Cho nó chạy sát xuống. Cao quá. Rồi, xin mời thường đăng. Em đây dung với dự ngày 3 tháng 7 năm 2024, năm 2028 tháng 5, năm Nhất Thình. Chú rể Trần... tiếp theo xin mời giải phụ chúng ta nói chuyện cho cô dâu và chú rể lên lên bàn đầu tiên ba chú phụ. Đó là đưa cho chú rể cô dâu đó luôn mà và giao tiếp. Dạ. Chú rể. Không phải ông bà hiện tiền. Bây giờ mời chú rể. Bây giờ là bên trước bên chủ hôn nhà gái trước. Bây giờ về chủ hôn nhà gái trước thì em xin phép em không biết ai là lớn hở. Bây giờ là trước tiên là ông chủ tập là tới trước này. Ông nội hả? Dạ xin phép, dạ ông nội. Nếu mà là muốn đẹp quá đúng ra thì mời ông nội lên đây đi hả đẹp. Ông chặt đẹp quá, chú quá. Dạ xin mời. Dạ xin mời. Cuối hai, cuối lễ, cuối lễ. Cuối đầu, cuối đầu. Cuối đầu vô, cuối lễ. Cuối lễ. Tiếp theo ai ông chủ tập? Cái ông ngoại đấy. Chưa ông đứng đây cho mẹ sợ. Ông bác hả? Ông bác. Đến đây ông bác hả? Ông Dượng. Ông Dượng hả? Dạ xin mời ông Dượng dùng ví dụ cụ cháu. Trong ngày lễ đại khoa cụ cháu. À, xin mời ông Dượng. Cho tấm chú nè. Hai đứa nhớ ông bà nhận lễ nhận rượu hai con. Cúi đầu. Tức là chúng ta dân dụ cho ông bà chúng ta thấy cúi đầu.
Dạ. Tiếp nhận là ai nè chú? Ông Dượng hả? Thôi ông Dượng bây giờ là ông Dượng là cũng là chủ chủ tộc á, chuyên nghiệp đó, nhưng mà bữa nay là lý do là ông Dượng không có làm được. Dạ. Tiếp theo thứ ông ngoại nhớ ông ngoại rồi chưa? Ngoại rồi. Ba bốn cái. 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 Ba bốn cái cháu được không? Đúng rồi, cái bà tiếp này. Bà tiếp ổn đây, người ta người lên đây. Chú ơi. Dạ, đứng lên ai đó. Đó. Dạ, xong rồi chú. Đây nè. Bà cô ơi, con ơi, bà cô miếng không? Bà cô đi rồi, bà cô. Tới bà thấy này nè. Rồi làm việc là tiến bộ hơn nữa ha. Làm cảm ơn bà con. Dạ, cũng lời chúc phúc cho mọi người. Đây này đưa cho bà tiếp luôn, bà tiếp luôn. Đại đăng khoa của Quân Sư Đại, mình nữa xin thay mặt Quân Sư Đại. Được, miếng chứ. Được thì ním môi thôi. Dạ, đó, ním môi. Ním môi. Có nhiều hả? Có nhiều nó chạy nhầm mẹ gì đó. Ừ. Lại hả? Trời ơi, còn chưa nhiều. Có nhiều đó. Ba mắt chính. Ơi, hai họ đây là cha mẹ nuôi của cải. Tặng cho cô dâu chú rể một câu. Cô dâu dòm lên em ơi. Bước ra đó kêu kêu một, nó kêu chị năm rồi sao? Chú xíu em nhắc giới thiệu rồi mai gỗ kìa, hai mai gỗ chứ xong mình điện ngay. Rồi chị Lan Hoàng con tôi. Rồi chị Lan Hoàng con hứa cho máy con cái nè. Hai ba. Rồi mai gỗ em khởi hai mai mai gỗ. Đây một ly luôn, cô dâu lấy một ly mời cô dâu. Mời cô dâu mời ly rượu mời. Rồi cô chú cũng lên con. Cô chú ơi. Cùng ly, cùng ly. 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 Đây, để dưới xíu ngoài cái đó. Ngoài, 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 xin cho mời vị Năm Dưỡng Năm vô vô làm lễ chơi có hai cháu làm lễ vị Năm Dưỡng Năm tôi từ sát sát vừa còn biết rồi cô dâu nhận quà cô dâu rồi hứa nhà máy cô dâu rồi rồi cô giữ quà cô hứa nhà máy cô dâu rồi chào mẹ mẹ cho cô dâu quá chắc cho thể đi dắt hai chồng nó đi ra ngoài đi ra ngoài đi cho nó ra ngoài chứ đâu có vô đi ra ngoài đi ra ngoài. Rồi rượu uống trước đi nha, cô Lâm ơi, uống rượu để nghe tặng quà. Uống rượu để nghe tặng quà kìa. Rồi cô chú cũng biết con của chú ơi, với nhà máy của chú ơi. Rồi máy của chú ơi. Chú ơi, chú ơi. Rồi chị Lan Hoàng cô ơi. Tiến vào lễ hôn trường ạ. Một lần nữa xin mời cậu ở Úc. Dạ xin mời cậu tiến vào công trường để nhân ngày đại khoa ngày vui của hai cháu thì cậu mợ có món quà rất lớn để tặng cho hai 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 đôi rất đủ đi mở nó vô hả xin vô mở xin vô trong luôn đứng đứng đây đứng đây đẹp luôn đi cho đẹp luôn rồi mời cậu mợ dùng cái trụ của hai cháu. Rồi cậu mở cũng liên con cậu mở cho mày coi cậu ơi dọn cái máy con. Rồi, đi ra ngoài.
rồi những ngày vui phúc của hai con thì quay đẹp đẹp nha. Còn một món quà nho nhỏ gửi cho hai cháu, chúc hai cháu một chúc phúc cho hai cháu được cho hạnh phúc và trọn đời đi nhau đến suốt đời. Xin mời cậu vợ Hiện Kim. Hiện Kim bây giờ cậu ơi, cậu đi đứng sát sát cho cậu rồi. Cậu lên cậu ơi. Đeo quà đi. Đúng không? Đeo quà. Đúng không? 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 Đúng và kiến thức và sự đến đây xin phép được tạm dừng. Của các sinh thành của hôm nay em này cũng được thầy xin mời cô dâu chú rể làm lễ cho cha mẹ hai bên. Sau đây xin mời ông bà hai bên đã chúng ta lên ngồi ha. Hải mời luôn, Hải chú rể mời luôn, mời mẹ mời đi, mời đi. Rồi cô chú Phan cũng đi con á, cũng đi hình á. Dạ. Rồi cô chú cũng đi con á, hướng về máy ơi cô chú ơi, dâu gã dòm em ơi, các bé ơi, hai ba dạ rồi. Rồi tiếp theo xin cảm ơn mời chú rể kia chúng ta nhân đủ đến cha mẹ show hôn nhà trai, xin mời. Rồi sau xin phép là được mời ông bà show nhà trai show nhà gái chúng ta tiến lên phía trước để chúng ta lưu ảnh lại những cái gì tốt đẹp nhất trong ngày hôm nay. Cô chú hướng lên con ạ. Này giờ đó cô chú ơi, hai ba như vậy. Mời bốn người hai người xin phép được mời ông chủ hôn nhà gái chủ hôn trai chúng ta đứng lên để chúng ta ghi đẹp đây. Dạ. Để xuống em cũng lên xuống từ lần này lên tiếng nhất từ. Dạ. Hai chị xuống đứng trong đi. Hai chị xuống đứng trong đi. Hai ông xuống đứng ngoài. Chị đứng lên đi chị. Dạ. Từ từ lên xuống rồi chị xuống rồi trong ghế gì đó nè. Rồi. Bắt tay nhau thấy anh. Dạ từ bắt tay lên. Bắt tay. Hôm nay đúng rồi, thấy con rồi tao xuống nha, từ từ nghe con em tin cái ghi là đẹp nhất. Chú ba, xin chào chú ba, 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 đầu là đầu thương cao, đầu quấn quanh buồn cao. Cao thủy chung dây đầu, cầu đứng bên dương cầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Cầu lẽ đôi dây đầu, cầu buồn buồn làm sao. Đầu là đầu thương cao, đầu ước mơ làm sao. Cầu ấy cầu thương đầu, cầu ước mơ tình đầu. Lời nguyện thề bên nhau, tình mãi luôn gần nhau. Cao ước mơ ban đầu, duyên nồng đừng buồn đau. Xa cao trầu nhớ, dáng cao trầu buồn. Cầu ơi sao thương quá, cao ơi sao mặn mà. Duyên cầu còn quấn quýt bên nhau. Cầu xanh bao nhiêu lá, tình cao thêm đậm đà. Cao ơi chung tình cùng trầu xanh. Bên nhau đừng để duyên lỡ làng. Muôn đời tình hồn bên nhau mãi. Trăm năm duyên tình đẹp đầu cao. Đầu mà trầu xa cao, trầu nhớ nhớ làm sao. Cầu ơi cầu xa trầu, cầu lẻ loi buông rầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Duyên kiếp đôi cầu trầu, duyên tình đẹp trầu cao. Cao đẹp dưới dây trầu, cùng quấn quýt nhau, cùng thương mến nhau. Cao bên lá trầu xanh, thắm duyên ôm tình mây.
Trầu là trầu thương cao, trầu quấn quanh buồn cao. Trầu thủy chung dây trầu, cầu đứng bên dương trầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Câu lẽ đôi dây trầu, câu buồn buồn làm sao. Trầu là trầu thương cao, trầu ước mơ làm sao. Câu ấy câu thương trầu. Bây giờ xin được ra mắt tất cả quý vị quan khách đại diện Đức Phật Giáo Quý Báu đến đây chung vui trong ngày hạnh phúc, ngày sùng đại, tức là ngày Thời Đại Nam Khoa, tức là lễ đính hôn của cô dâu chú rể. Và đây xin đây một tràng pháo tay lớn để chào đón cô dâu chú rể đi ạ. Dạ, sau đây xin phép được mời bà chú hôn và cô dâu chú rể ra giới thiệu phía hội nhà trai. Xin mời bà chú hôn ạ. Má cho ta về một nhà, trời cao xe duyên cho mình rồi em ơi. Hương hoa muôn sắc xinh tươi, đám cưới đôi mình linh đình. Ông tơ bà nguyệt đã kết duyên. Xuân sang hoa lá đâm bông nở rồi em có biết không? Trên kia cánh én tung bay nô đồ vui mùa lượn quanh. Mùa đông lẫn qua rồi nà, tình mình cũng đã đậm sâu rồi. Còn chờ gì hỡi người ơi, ta cưới liền. Từ lâu rồi mà cớ sao em còn ngại ngùng. Cầu chầu anh cũng đã mang qua, cầu mong hay bên ta tương hòa. Và nhờ cô bác gần xa tới chung vui ngày cưới của ta. Sang năm cô tây sinh ra, ba má ta vui mừng hát ca. Một hai ba yo yo yo. Tết năm nay sao mà vui quá xá, đặc biệt hơn cả là được rước em về nhà. Ra mắt ba mẹ rồi cùng ngồi vui ca, miếng nước tí trà thế là nên tình xuôi giá. Em còn ngại chi nữa, không có biết à. Đưa tay anh nắm xây đắp một căn nhà, trong đó có đôi mình và bằng tiếng cười trẻ thơ. Sống mà không cần nghĩ tới những chuyện buồn vơ. Xuân sang hoa lá đâm bông nở rồi em có biết không? Trên kia cánh én tung bay nô đồ vui mùa lượn quanh. Mùa đông lạnh qua rồi nà, tình mình cũng đã đậm sâu rồi. Còn chờ chi hỡi người ơi, ta cưới liền đi. Mình đã yêu nhau từ lâu rồi mà cớ sao em còn ngại ngùng. Cầu chầu anh cũng đã mang qua, cầu mong hai bên ta tương hòa. Và nhờ cô bác gần xa tới chung vui ngày cưới của ta. Sang năm cô tây sinh ra, ba má ta vui mừng thật ca. Hãy
làng quê đông vui, giang manh hoa xanh mưa, cùng cô dâu chú rể xinh tươi. Sau tháng năm yêu nhau, xin phép hai gia đình được thành đôi vợ chồng song sắc. Ngày thành hôn anh trao, đến tay với nhân cười, rồi giao môi say tình trên môi. Xin lấy cướp thông gia, cho chúng ta chung nhà, nghĩa phu thê trúc mai ta vẹn thề. Mẹ dặn em làm dâu thì con phải ngoan, còn cha chúc hạnh phúc bên chồng em ấm. Hòa hân vui cùng nhau vỗ tay vui chúc mừng, chúc cho quyền ngư sẵn dài tròn kiếp. Cô dâu xinh nhìn trong đám yêu, thẹn thùng trao duyên chú rể rất đẹp trai. Tiệc vui vang tiếng ca tưng bừng, đám cưới quê rộn ràng, kéo nhau xem đôi trai tài gái sắc. Sang năm thêm cục cưng dễ thương, tình đôi ta thêm thiết tha thêm bền lâu. Cùng nhau qua bao dung cuộc đời, sóng gió không đổi dời, mãi trong tim yêu thương trao dâng vợ chồng yêu. Thương nhau đã mấy năm rồi, ở xin cha mẹ sống đời bên nhau. Hôm nay xính lễ trầu cao, anh qua trình họ vui câu đá vàng. Trước em qua cánh đồng vàng, mùi hương của lúa ngập tràn niềm vui. Rộn ràng tiếng nói tiếng cười, đường quê lối nhỏ người người ra xem. Vui sao đám cưới quê ta, cô dâu xinh đẹp lại thêm dịu dàng. Thiện thùng khép nép bên chàng, cùng nhau sắn mướt chứa chan tình nồng. Có duyên có nợ tơ hồng, trong năm hạnh phúc tình không đổi dời. Trước em về với cuộc đời, cùng anh chia sẻ ngọt ngùi bên nhau. Đường làng quê đông vui, giang manh hoa xanh mưa, cùng cô dâu chú rể xinh tươi. Sau tháng năm yêu nhau, xin phép hai gia đình được thành đôi vợ chồng song sắc. Ngày thành hôn anh trao, vẫy tay với nhân cười, rồi giao môi say tình trên môi. Xin lấy cướp thông gia, cho chúng ta chung nhà, nghĩa phu thê trúc mai ta vẹn thề. Mẹ dặn em làm dâu thì con phải ngoan, còn cha chúc hạnh phúc bên chồng em ấm. Hòa hân vui cùng nhau vỗ tay vui chúc mừng, chúc cho quyền ngư sẵn dài tròn kiếp. Cô dâu xinh nhìn trong đám yêu, thẹn thùng trao duyên chú rể rất đẹp trai. Tiệc vui vang tiếng ca tưng bừng, đám cưới quê rộn ràng, kéo nhau xem đôi trai tài gái sắc. Sang năm thêm cục cưng dễ thương, tình đôi ta thêm thiết tha thêm bền lâu. Cùng nhau qua bao dung cuộc đời, sóng gió không đổi dời, mãi trong tim yêu thương trao dâng vợ chồng yêu. Cô dâu xinh mình trong đám yêu, thẹn thùng trao duyên chú rể rất đẹp trai. Tiệc vui vang tiếng ca tưng bừng, đám cưới quê rộn ràng, kéo nhau xem đôi trai tài gái sắc. Ôi bao lời đầu môi
vẫn luôn thường gian dối. Có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò? Anh xin thề cùng non ngàn cung biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, em chẳng sợ điều gian khổ xeo nèo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Xin thề cùng non ngàn cung biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, em chẳng sợ điều gian khổ xeo nèo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Khát khao bao nhiêu ngày tháng, và anh giữ nắng ấm, anh giữ những cơn mưa để hoa mãi mãi thắm xanh với tình anh. Một cuộc đời hiến dâng cho một cuộc tình, một vòng tay mang giấc mơ đến em từng đêm, và anh giữ gió rét không để gió bay qua, sợ lạnh em thức giấc bơi anh qua yêu người. Dạ, theo em thì em cũng xin phép là trước khi làm lễ kết đường thì em xin mời, nếu bên em thì em xin mời chú rể, cô dâu thắp sáu cây nhang lên bàn thờ và nhân viên. Dạ, vậy nếu mà không có dâu thì xin mời chú rể thắp hai cái hương lên bàn thờ nhân viên nè. Xin mời chú rể. Không, cái này đúng. Xin trân trọng cảm ơn quý vị quan khách hội gái đã nhận mọi sự ưu ái, mọi sự dễ dàng trong buổi lễ hôm nay, đại năng khoa của chú rể Trần Nhật Hải và cô dâu Trần Ngọc Dần. Và đến giờ phút này chúng tôi sẽ rất là muốn ở lâu chơi lâu hơn nữa, nhưng mà thời gian không cho phép vì có số quý hoạt động chúng tôi và công việc, cho nên giờ này xin phép là chúng tôi làm lễ cứu đường ông bà nhân viên của bà Yên Tiền để xin phép cho về, và hẹn quý vị là lễ thành hôn chúng ta sẽ còn gặp nhau nữa. Dạ, rất chào ông quý vị. Tiếp theo xin
Tiếp theo, bà cho hôn mọi nhà trai xin tình thật thiệt, tức là ngày cưới của hai cháu. Xin mời bà. Có thiệt rồi đó. Dạ, xin phép luôn em. Dạ. Đọc cái mà nghe mà. Dạ, đội sự quý quyền quý nhiệt của bà cho nhà trai, tức là bà Huỳnh Nguyễn Thị Bích. Em xin trình ông thiệp đến ông thiết tộc, ông bà chôn người gái cùng với ông với bà, với con thiết tộc người gái về ngày đời. Tính kiên với con người gái, nay nhà trai chúng tôi trân trọng kính trình đến quý lên người gái ngày lành tháng tốt, được tròn làm lễ, trọn làm lễ, giá phú ninh thân như sau. Đến ngày 10 tháng 9 năm 2024, nhằm ngày 8 tháng 8 năm âm lịch năm Giáp Thìn, vào lúc 5 giờ đúng 5 giờ ngày nói trên, nhà trai chúng tôi xin được nhập gia nhà gái để lên đèn làm lễ thái đường thân tộc hai họ và trình lễ cưới. Vào lúc 7 giờ ngày nói trên xin được rước dâu về để làm lễ thái đường thân tộc ngoài nhà gái chủ hôn nhà trai bà Nguyễn Thị Bích. Một lần nữa em xin nhắc lại, xin làm lại lần hai dạ. Nay nhà trai chúng tôi xin trân trọng trình đến quý miến lên gia nhà cái ngày lành tháng cốt, được chọn làm lễ giá thú nhân thân như sau. Ngày 10 tháng 9 năm 2024 nhằm ngày 8 tháng 8 năm âm lịch Giáp Thìn, vào lúc 5 giờ ngày nói trên, nhà trai chúng tôi xin được nhập gia nhà gái để lên đèn làm lễ bái đường thân tộc hai họ và trình lễ cưới. Vào lúc 7 giờ xin được rước dâu về để làm lễ bái đường thân tộc hai họ nhà trai chú hôn nhà trai bà Nguyễn Thị Bích. Xin trân trọng kính trình. Dạ, như vậy cho con chào tay đó vậy à. Có một lần nữa đến đây là tốt, một lần nữa trước khi về xin kính chúc ông chính tộc, ông bà chú hôn nhà gái, quý ông quý bà thân tộc nhà gái cùng quý ngoại viên hàng mộ nhiều sức khỏe, an lành, may mắn, hạnh phúc. Một lần nữa xin cảm ơn nhiều. Và hẹn lại quý vị ngày giờ đó trên chúng ta sẽ còn gặp nhau nữa. Dạ, xin chào. Chào thiệp. Chào thiệp cho là bên chủ hôn nhà gái. Mời tôi chào. Nói cứ cầm hoài luôn. Cho phải chào đi, phải chào thì xin phép mà. Nếu mà anh chị em nào có thể ngại thì lại tôi. Em trái tim mang tên mình em thôi. Người ơi hãy xem trái tim anh yêu người nhé. Người không vui anh sẽ mang thiên đường trốn vui. Người không vui thiên đường cũng không vui. Người không vui thế gian như đang tận thế. Người hãy để anh chứng minh anh yêu người nhé. Anh hai sao trên trời mang về, vì yêu em cuộc đời chỉ cho em, vì yêu mình em trái tim mang tên mình em thôi, vì yêu em cuộc đời chỉ cho em, vì yêu mình em trái tim mang tên mình em thôi.